đồng nắng lên sáng ngời chân lý pháp quyền. Ngày và đêm chân vững bước không ngại khó khăn gian nan, đường vinh quang ta chung vai sát cánh bên đời. Thắp sáng tin yêu luôn nêu cao truyền thống oai hùng, ta một lòng kiên trung quyết chí bảo vệ pháp quyền. Xin được làm cơn gió cuốn xoáy đi bao sầu lo, đem niềm tin lẽ sống cho đời, cho mùa xuân vang mãi tiếng cười. Ta vẫn mãi kiên trung tinh thần bất diệt, người tình sát nhân dân. Đoàn con lắng nghe đáp lời sông núi nước nhà, đường dù xa muốn bao tố với chặt bước chân ta qua. Chẳng hề chi luôn kiêu sa dáng đứng giữa trời, bất khuất kiên cường ta hiên ngang bảo vệ công lý.